cái con quý hoặc đá cho bác cũng sát lên mẹ ta cũng sát bằng nắng con đá đi là bên nhỏ thôi nghe rồi. Hoy! Munti ka na. Uy! hirap nga siya. Oo. Mamaya na lang siguro after. Ay! Sana bumili ka na rin ng mat mo. Pwede na yan. Sana bulula lang pala binili mo. Siguro yung mat mo. Tapos blue din yung ano, sopa. Ano ba yan? Tigas? Pili ko mong sanay ka din. No, it's too high. So, anong gagawin? Para saan ito? Di pa. Sao ơi? Sao chứ? Ai tính đùa phải? Mà em lên lại tôi. Cho bà con ra đục lên tờ. Đây là chọn bạn của tôi này soạn A theo chính sách biên cà. Về ta này tăng về con ở trong ở sai tây đấy thì con đi tay thì cho trở lại thì xe áo cho hắn tăng mà đó. Cái đầu nhà ra ra tôi làm lại bị xe tiếp. Còn trong phút mai bà bọn đó kia đừng tham cho con prong ra trong ban tôi mấy. Cái gì trong em kia ông. Đấy. Ban là tôi à. Ổn nè. Cái một lòng lên thơ mà tao chạy lên thơ chẳng quá trời trẻ. Cha tôi tha bọc tôi nó tìm được tao bị ta con ta nên là chi chỉ mùi nè. Thì bơ ai chờ chi chỉ mùi ba. Cha, bọc con na tao tìm được tôi chi mà ai áo sóc. Ai tha thì không cười là thằng trai ban. Đức điên không ta cha. Đức tôi đang ra là không ta đây là bố cái ba cái con thao đây. Nhưng sọc chất thì cười là thằng trai luôn. Trong ở thang nữa có ai con. Cha, bạn giờ con đi thang bằng tao ra. Cha là bây giờ mua tiết bọc pro mấy con là con bắt ở con mà đai ở con đai bắt con bây giờ đó vậy nó chùm lại chứ nè cha là con sợi đấy con thỏ nó dùng hai bà này thì cô con đó con thỏ cha mà một đàn lên con sọt về cha không mang con naคือทำไมpro sọt về bongนะก็แปะชุดกาเลยบองบองชุดไปตองบองทำไมแปะชุดกาไปตองยืดเท้ายืดบองปากกาเลยสอดไปจ้าปากกาเลยจ้าcon quá để cái con quỷ hoặc đá cho bác cũng sát lên mẹ ta cũng sát bằng nắng con đá đi là bé ta con na đôi dịp cùng mai con na là bạn đá lên được là sao để trai cha bàเคยทำไมมวยจ้าอยู่ปีคุกจ้าแปะกาวชุบปอใบตองจ้าเราไปดีจ้าพวกเราอันเป็นตัวจากเป็นโปรสอบเองจ้าทำตราไว้จังเยอะกับเธอจังเชื่อเชื่อเยอะแต่มาชาปากกาปากกาจะมาตั้งเคยเจ๊ยังพอเพลสมองCrispy. Ganda ng tinapay. Ano yan? Beef burger. It's good. Hindi napakita. Ipakita mo yung ano, nipis.
Kapal sa picture. Sulit nga yung chicken. Sa dyan chicken. It's okay. Hati naman tayo eh. No, okay. May ginagawang parang Pop Mart. Bilis naman pala mag-zoom nito. Okay na, malulubat na ako. Yung mayonnaise nila parang mayonnaise condensed. Ang tamis eh, no? How was it? Totoo yung chicken. Sarap. Sarap din yung tinapay eh. Fresh eh. Ninid pa nila, no? Ganun doon. Oo. May rasyon. Feeding program. Medyo malinaw pa rin yung ano tuloy. Oo. Pero kung ultra, kitang-kita kaya. Tapos pipili ka ng account kung saan mo siya i-deposit. Ang dami mo. Daming account ah. Dahil kamay. Please count your money before placing into the machine. Then Ba't press kamay? confirm to continue. Hindi. USD. Uy, si Banda. Hindi ko alam. 200? Sige, lagay mo na lahat. Bilang. Daming pero. 40, 50, 60, 70, 80. Pero nag-try na tayo nito eh. Kamay reels yun. Please insert your cash. Saan nakainin lahat? Baka luwa yung luma. Hindi, kakainin yan. Oo. Ah, Meron Take your money back and try again. deposit mo na muna yan. Yun na naiwan. Luma kasi. Kasi may punit. Pero yung, ay ito rin oh. Then tap confirm. Oh, at least 300. Pero Correct. ito pwede pa to. Try mo na lang ulit. Deposit mo na muna yan. Confirm na? Oo. Confirm mo na. Or Para add cash? Confirm, sige. Para sure. sure na. Your transaction is being processed. Please wait until the receipt is printed. Ay, sorry. Sorry. Siguro pang lamesa pwede. Pwede. Pero may amoy din siya ha. So paano mo nalaman yan? Binili ni Jamjam. So meron kayo sa inyo? Di ba kaya sabi ko sa Shopee ano pakita mo sa video. Ay, meron. Ah, ginagawa ko eh. Dito ba? Hindi, lapit mo pa. Charan! Chips. Plate. Tapos tulog-base ko siya kasi plastic ulit.
magkano nagastos mo lahat? Pero maganda lang kasi may cover yung store. And this one, super creator. Pakita mo lahat ng ano. Nabili? Nabili mo. Yan. This is bedroom. This is living room. Tapos Choco Lab. Yung sabi ni Carla, uso daw sa Pilipinas. Black talaga. Hindi. Ganyan siya. May cover yung straw. Yeah. Ganyan yung straw. Nakakapetang siya. Hindi ko lang kung para sa straw. Sa charms. Kasi pwede mong lagyan dito ng charms. Tapos pwede mo siya isabit dun sa ano natin. Yung lanyard natin. Kasi may ano. May takip yung straw. Maliit lang dito. Gawin ko na to. Left it dito. Hindi lang sa pantay. Hindi ko may kailangan kang nalagay na pangpapantay. Gusto ko sanang bumili ng ganyan para sama-sama na sila. Tapos kapag nagdilig ako sa taas, pag tumulo siya sa baba, yun na yun. Ay... tingnan natin. Ang itsura. Ang taba nun. Ito oh. Ito. Hindi, yung isa yung nakapikit. Alam mo, real life mofusan tong mga to. Yung isa po, ang taba oh. Baka may pasokan dito, tignan mo. Ooh.